Hồng Vân và Quốc Thuận. xin chào mừng quý vị đã đến với chương trình Vợ Chồng Son. Để tối ra nói chuyện với ba mẹ mà không chịu chắc anh dắt em hai mẹ con đi trốn. Lúc mà mới sanh em bé thì tháng đầu tiên là hai vợ chồng của em thật sự bị stress. Chúng ta cùng đón chào cặp vợ chồng đầu tiên. Mời hai em giới thiệu về mình. Dạ, em tên là Nguyễn Đặng Hoàng Tuấn, năm nay em 24 tuổi. Em là nhân viên thiết kế, có kinh doanh nhỏ thêm quán nước. Thế còn em? Dạ em tên là Đỗ Gia Linh, năm nay 24 tuổi, hiện đang ở nhà chăm em bé. Tuấn với Linh đó là hai em là quen nhau chắc là từ thời Thanh Mai Trúc Mã đúng không? Đầu đại học thì em bị thất tình. Bạn của em có rủ là đi chơi với bạn cấp 3 của tao không? Thì em mới nói là kệ, giờ mình cũng đang buồn mà, đang thất tình mà, đi chơi cho vui. Thì cái đó là lần đầu tiên em được gặp vợ của em. Ấn tượng của em về cô gái Cũng nhỏ nhỏ xinh xinh, mà giọng thì chát lắm, mà được cái da trắng với lại dễ thương nên em cũng thích. Rồi em làm như thế nào để mà tiếp cận được với bạn này? Em cũng thích rồi thì nên qua hôm sau em có nhắn tin qua Facebook cho vợ của em, cho Tuấn làm quen với Linh được không? Thì vợ em cũng đồng ý. Mà lúc đó thì Linh đã có bạn trai chưa? Có hai ba anh. Lớp 12 mà hai bạn luôn hả? Mình đang được quyền tìm hiểu ai hợp tính với mình thì mình mới đi tiếp được chứ. Rồi. Trời ơi, mình là con gái mà người ta có quyền tìm hiểu. Trời ơi, Chuyện mình ưng hay không mới là chuyện khác nữa. phải không? Mãi lúc sau này em mới biết quen hai ba người một lúc em tổn thương quá trời. Rồi bây giờ kể cho anh nghe đi cái chuyện tình của các bạn như thế nào? Tụi em lúc mà quen nhau thì đi chơi nhau nhiều. Thì quen nhau được cỡ 4 năm mấy thì bác sĩ bảo cưới. Sợ không? Lúc em sợ hay em vui hay là? Dạ sợ, hoang mang. Vậy hả? Còn bạn Tuấn thì sao? Dạ em đứng không nổi. Tuấn không nói gì vui hay gì sợ? Đúng rồi. Dạ, Đó. kiểu như là lúc đó hoảng của mình chưa có chuẩn bị tinh thần á chị. Dạ, lúc đó là chỉ có buổi sáng chuẩn bị đi làm thôi, cái vợ em nhắn tin qua là coi như là em đứng không nổi. Lúc đó là tuần hơn nữa ba mẹ em đi Mỹ. Mà ba mẹ mà biết cái này là chắc chết, chắc với ba mẹ thôi. Cũng không biết là em bé được bao nhiêu tháng hết. Cái hồi cứ đi khám bác sĩ gần nhà trước. Lúc em khám nhiều ra hỏi sao, cái em giao 4 này nè, cái kêu 4 tuần hả? Dạ không, 4 tháng. Tới lúc đó thì bạn này mới kêu là thôi để tối ra nói chuyện với ba mẹ mà không chịu chắc anh dắt em hai mẹ con đi trốn luôn á. Chứ không có để hai mẹ con trong tình trạng này được. Nhỏ nhưng mà xử sự rất là đàn ông. Rồi sau đó thì sao? Ba mẹ của em cũng trách rồi, nhưng mà cũng mừng, tại vì ba mẹ của em cũng lớn tuổi rồi, cũng mong có cháu. Nên ba mẹ của em nói là bây giờ con phải qua bển nói chuyện với gia đình bên kia trước, rồi ba mẹ mới qua thưa chuyện được. Đó. Có qua không? Em qua bên kia thì hẹn ba mẹ của em ra ngoài quán cà phê ở gần nhà, thì nói là ba mẹ ơi tụi con lỡ có thai với nhau rồi. Có thai với nhau rồi. Dạ thì lúc đó ba mẹ vợ của em mới nói là thôi bây giờ điện thoại cho ba mẹ của con qua nói chuyện liền đi, chứ cái việc này gấp lắm. Tại vì đúng một tuần lễ nữa là ba mẹ vợ đi định cư sang Mỹ. Đó thì ba mẹ của em qua để bàn chuyện là coi như là đám cưới làm rớp rẻn trong vòng đúng một tuần lễ. Bây giờ chị hỏi tỷ dụ ba mẹ không chấp nhận thì lúc đó tụi em sẽ tính cái đường nào? Dạ thì chắc tụi em tính là cứ nuôi cho em bé lớn ra đã rồi tính tiếp. Lúc đó thu nhập nhiêu? Có đi làm chưa? Dạ lúc đó là em đã đi làm rồi. Thực ra biết sao mà hỏi kỹ như vậy á, để mà có một cái sự chia sẻ với những khán giả xem đài. Nhất là những cái cặp vợ chồng mà rơi vào trường hợp như các bạn. Tôi đặt giả thuyết ngược lại là cha mẹ không đồng ý thì chắc chắn là sẽ đi đến những bi kịch. Ví dụ không đủ sức nuôi em bé, rồi con đẻ ra ốm đau bệnh tật, rồi ví dụ quẩn lên đi phá thì khủng khiếp hơn nữa. Đúng vậy. Bởi vì á, qua cái câu chuyện này á, thì muốn chia sẻ với các bạn đang yêu nhau, các bạn phải có kiến thức về tình dục để các bạn có thể tránh được những cái trường hợp rủi ro, đúng không? Để khi nào mình đủ sức mà mình có thể nuôi bản thân mình và nuôi gia đình nhỏ thì lúc đó mình hãy nghĩ đến chuyện có con. Đủ sức và cái nguồn kinh tế ổn định. Đó, tuy nhiên thì với gia đình các bạn bên đây thì lại rất là vui là vì bố mẹ cả hai bên đều đồng ý, đều chấp nhận, và bản thân các bạn kinh tế cũng vững vàng. Bây giờ các bạn đã ở chung nhà với nhau là năm mấy đúng không? Dạ đúng rồi, 1 năm mấy. Vậy thì một bà mẹ trẻ như thế này, một ông bố cũng trẻ như vậy, anh đang muốn hỏi là cái cách mà các em chăm sóc em bé như nào? Lúc mà mới sanh em bé thì tháng đầu tiên là hai vợ chồng của em thật sự bị stress.
Tại vì ba mẹ của em cũng lớn tuổi rồi nên cũng không có chăm phụ gì được nhiều. Thì tụi em là tự thân vận động hết. Ví dụ stress là stress như thế nào? Dạ em bị stress là không biết chăm em bé như thế nào. Mình chăm mình chưa xong nữa mà chăm em bé mà nó nhỏ xíu vậy nè. Rồi khoảng trong một ngày nó bú bao nhiêu cữ, rồi bú làm sao, rồi hút sữa như thế nào, rồi mỗi lần mà bị tắc sữa là như sao. Rồi tới khi nó lớn, tới khi nó ăn dặm là phải cho một ngày nó ăn cữ đầu tiên là ăn như thế nào. Thay tã cũng phải học, coi như là phải học mỗi ngày luôn á. Tháng đầu tiên là nó cứ khóc, em căng thẳng mà ngủ không có đủ, mà mới sinh xong mà em sinh mổ nữa, cái bị mệt. Cái anh này về mặt ảnh hay làm lì lì nữa, cái kình nhau chủ yếu là vụ chăm con với lại dọn phòng. Đúng chưa? Vậy á hả? Dạ. Rồi có lên giọng nhiều không? Dạ. Lên giọng mỗi ngày luôn. Lên giọng, cho nên là bên đây cũng bị trầm cảm vì cái giọng đó đúng không? Đủ stress luôn đúng không Tuấn? Dạ. Nói chung là em đi làm về á, cái em cũng phải chạy tàn tàn ở ngoài đường mấy vòng á rồi em mới về nhà. Rồi Để bớt sợ hãi đúng không? Mỗi lần mà thấy chăm con cực vậy chỉ ước có bà ngoại kế bên thôi. Ai cũng vậy. Nhưng bà nội thì lớn rồi, bà nội không có phụ được nhiều Dạ, đúng với không? lại do em mới về cái bị lên lần 2 chức, cái em bị hoang mang. lần 2 chức đúng không? Phải khen hai bạn này, cái gì tụi em vượt qua cũng rất là nhanh, thích nghi quá tốt. Cho nên chắc là hai vợ chồng không có tật xấu đâu, ai cũng có điểm mà. Chắc không có tật xấu đúng không? Tại vì tụi nó quá hoàn hảo rồi, đúng không hai đứa? Mình ưu tiên cho Tuấn trước đi. Chắc bé Linh là không có tật xấu đúng không? Dạ thì về cái khoản mà chăm con á là vợ của em giỏi thật, vợ của em biết tìm hiểu rồi này nọ, nhưng mà những cái khoản khác thì cũng có tật xấu nhiều lắm anh. Giống như là nhõng nhẽo nè, giống như là em đi làm về lâu lâu á thì em thấy bữa nay thôi mua gì về cho vợ ăn, thì mua về vậy là quá tuyệt vời còn gì nữa. Thì mua về xong cái mình lên trên phòng mình thay đồ, mình đưa đồ ăn xong cái thay đồ ra hết luôn rồi, cái mới nói ước gì giờ có thêm ly trà sữa nữa thì sướng hơn. Vậy là phải mặc đồ vô lại đi mua tiếp. Nói cho rồi đi không? Có nghĩa là thay vì anh ơi anh đi mua mà em đi trà sữa thì nó không nói kiểu đó mà ước gì đúng. Ước gì không ạ? Rồi còn cái nhõng nhẽo gì mà nó đáng yêu như vậy nữa không? Cái này là không phải là nhõng nhẽo mà là ghen với con. Tại giờ em có con gái về thì cứ bay vô là rửa mặt xong cái là nựng nó, hung nó đồ này nọ. Thế là có người cứ nói chỏng chỏng, đã sinh ra đã chăm cực khổ rồi mà không ai quan tâm ngó ngàng gì tới. Em trời cái gì em phải coi lại em. Thê luôn. Em cũng rơi vào cái trường hợp như vậy đó. Nhiều khi vợ em nó tế nhị nó không nói thôi. Rồi không có đâu. Nó khóc với chị hoài. Trời, hoài. Em hay chọc á là con gái là người tình kiếp trước của ba, cái cơ đã mang thai rồi sinh ra cho người tình kiếp trước, rồi cái phải chăm nó, rồi thay tã nó đủ trò tắm rửa, rồi về cái cũng kính nựng nó không, mà còn vợ quăng nằm chèo queo một đống. Chưa đâu. Cái này là nhõng nhẽo dễ thương, mà có cái nào mà nhõng nhẽo làm cho em bực bội không? Rồi em có một cái quy định ngầm á là lúc quen á phải suy nghĩ kỹ trước rồi mới nói lời chia tay. Còn lúc mà cưới nhau về là cái gì cũng phải nghĩ chuyện kỹ rồi hãy tính tới trường xa. Cái gì giận quá thì im lặng, qua hôm sau mình nói chuyện. Hay, Thôi. nó hay á. Bây giờ tới cái tật xấu của Tuấn. Có không Linh? Dạ nhiều, mê gái thì nãy nói rồi. Mê gái. Gái nhỏ, gái nhỏ, gái to. Mê gái nhỏ, hết hồn, tượng gái ngoài đường. Rồi mê phim, mê game, rồi lì với nhây nữa. Mê game, có nghĩa là ở nhà là bỏ cho em chăm con rồi ngồi. Dạ về cái là hay lấy lý do là anh đi làm cả ngày mệt, về cho anh chơi game thoải mái giải trí một tí. Mà cầm chơi rồi cái tối ngủ luôn, tới lúc mà chăm nó ca khuya để em nghỉ xíu rồi cũng chơi. Còn mê phim thì thôi. Trời ơi, một phim chắc coi cả 1000 lần cũng như lần đầu. Dạ phim hoạt hình với phim Mỹ. Cứ bật tivi lên, đi ngang qua tivi cái là đơ. Mà vợ kêu cái gì cũng không nghe. Tội nghiệp bé còn con nít. Bé mê hoạt hình á. Lúc quen á, dắt em đi coi một phim hoạt hình của công chúa tóc dài chắc cũng 5 lần, 4-5 lần. Công chúa tóc dài. Rồi khi mà đi vô rạp có hay bị người ta kiểm tra này nọ không? Dạ còn trẻ quá mà. mỗi lần đi coi phim Mỹ hay này nọ là bị hỏi chứng minh nhân dân rồi. Vậy á hả? Không có tin là đủ tuổi phải không? Dạ. Tại những phim nào mà giống như đúng là 16 á. 16 cộng 18 cộng rồi này nọ là cứ tụi em cứ phải bị hỏi giấy chứng minh nhân dân. Rồi bây giờ Tuấn muốn Linh thay đổi điều gì? Thì em chỉ muốn là vợ của em
có nhiều sức khỏe để chăm con tốt hơn thôi. Bờ vai vững chắc để mà cho gia đình vững chắc thôi là được rồi. Hậu phương. Dạ, làm hậu phương dạ, đúng vững rồi. chắc. Kỳ vậy mà Chứ không không thay đổi là thay đổi cái bản tính, còn cái này đó là cái điều mà tình cảm sẻ chia với nhau thôi. Dạ. Còn mong muốn thay đổi bây giờ em nói là cô này cũng có tính xấu vậy đó, là mong muốn thay đổi nè. Dạ, bớt nhõng nhẽo lại xíu là được rồi. Rồi Linh. Dạ, bớt lời mà lại xíu. Một Với người lại bớt bớt nhõng nhẽo. mê phim lại tí. Ít nhất là lúc mà coi phim rồi vợ kêu cũng phải nghe, chứ không phải là cứ dán con mắt vô tivi. Vậy đó. Trời ơi, em có thấy không? Tức là hai bạn này á, mặc dù còn nhỏ, đã có con, đã có gia đình rồi, nhưng mà cái cảm nhận của chị đây là một cái cặp vợ chồng mà điển hình của cái sự hiện đại á. Tại vì các bạn tiếp cận rất là nhanh, các bạn cũng có cái đầu óc về kinh doanh, về làm việc mà nói chung đây là một cái cặp gia đình mà điển hình của những bạn Đó. những bạn trẻ lập gia đình sớm á. Thì rất là mừng và rất là mong muốn là các bạn sẽ hạnh phúc như thế này mãi, và con của các bạn sẽ được hưởng những cái gì mà tốt đẹp nhất các bạn đem đến cho con. Hôm nay có mang con đi không? Có. Có hả? Khi chương trình phát ra Đây đây cho bé lên đi, mời để cho ông bà ngoại thấy chứ. đưa đây để tôi bồng cho. Ôi dễ thương quá. Nào, em bé đang giấu mặt và bây giờ em bé sẽ xuất hiện. Rồi, em có muốn nói điều gì với Đúng rồi. ông bà ngoại không? Hai vợ chồng á nhắn nhủ gì với ông bà ngoại đi. Đây, em nhìn Thương quá qua à. Dạ mẹ ơi, con cảm ơn mẹ đã bao dung bỏ qua cho con vì con làm nên lỗi lầm to lớn như vậy. Cảm ơn mẹ rất nhiều, con thương mẹ. Tuấn. Dạ, con cũng mong là ba mẹ tranh thủ Tết này về chơi Tết với gia đình tụi con. Dạ. Cảm ơn tụi em nha. Cảm ơn. Em thích những người mà chững chạc, cỡ là sinh năm 85. Chồng em trả lời là anh sinh năm 85. Anh hợp với em đây. Bây giờ em nó sinh năm 79 nha.